Năm câu nói nghe lâu thấm lâu. 1. Bạc vàng, biệt thự xe hơi chỉ là những thứ đồ chơi rẻ tiền. Con ngoan chồng giỏi vợ hiền mới là vô giá, núi tiền cũng thua. 2. Anh em trong họ rất gần nhưng không qua lại lâu dần thành xa. Người ngoài lui tới vào ra, buồn vui chia sẻ cùng ta thành gần. 3. Anh em muốn mãi chọn tình thì nên tiền bạc phân minh rõ ràng. Thà cho nhau cả núi vàng, làm ăn chung chạ 1000 cũng chia. 4. Hạnh phúc chẳng phải vì tiền, hạnh phúc bởi có vợ hiền con ngoan. Hạnh phúc chẳng phải giàu sang, hạnh phúc vì có xóm làng mến yêu. 5. Khi yêu chín bỏ làm 10, biết sai nhưng vẫn mỉm cười bỏ qua. Ghét rồi một xé làm 3, còn lôi tên tuổi mẹ cha dày vò.